Le péché chapelier avec le cardinal de Ruine et le Saint Jean Vincent de Paul a fondé l'école de spiritualité française. Quelles sont les traits caractéristiques de cette école? Est-ce que vous pouvez nous expliquer? Cha Olivier với cha Vincent de Paul về cái thuộc cái gọi là cái trường phái Thiên Liêng Pháp. Xin cha cho biết các cái yếu tố căn bản của cái trường phái Thiên Liêng là. En effet, on regroupe aujourd'hui sous le nom d'École française de spiritualité un certain nombre de grands maîtres spirituels du XVIIe siècle. Bây giờ người ta gồm ở trong cái tên trường phái Thiên Liêng của Pháp là cái cách sống thiêng liêng của một số các người làm thầy cuộc sống thiêng liêng từ thế kỷ thứ 17. Ces gens-là n'ont pas voulu fonder une école. Các cái người đó, các cái bậc đó không phải là những cái bậc muốn tạo nên một cái trường phái. Mais il se trouve que tous sont entrés dans la manière de penser du premier d'entre eux, qui s'appelait le cardinal de Bérulle, comme vous l'avez justement cité. Nhưng mà tất cả những các cái vị đó đã đi vào cái đường lối của cái người đầu tiên là Đức Hồng Y Bérulle, mà như là bạn vừa mới nêu tên lên. Le cardinal de Bérulle a vécu quelques années avant Jean-Jacques Ollier. Đức Hồng Y Bérulle đã sống mấy năm trước Jean-Jacques Ollier. Il est mort, je crois, en 1629. 1629, je crois, si mes souvenirs sont bons. Hình như là Ngài đã chết năm 1629. La grande caractéristique de cette école de spiritualité, cái đặc điểm gọi là chính yếu của cái trường phái này, c'est, à mon avis, l'émerveillement devant le mystère de l'incarnation. Tức là émerveillement, tức là sự ngưỡng ngàng, thán phục, trước một niệm nhập thể. L'émerveillement devant le mystère de l'incarnation, ce sont des gens qui sont à la fois très sensibles à la grandeur de Dieu, à la transcendance de Dieu. Ngỡ ngàng trước một niệm nhập thể là những người đó một đẳng thể là ý thức được cái sự cao siêu tuyệt vời của Thiên Chúa. Et sensible en même temps à l'amour infini de Dieu qui se fait homme et qui s'abaisse jusqu'à devenir notre Dieu. Những người đó cũng rất là nhạy cảm đối với cái sự khiêm nhường của Thiên Chúa, hạ mình để trở nên người giữa người. Et ce mystère de l'incarnation est donc pour eux le mystère de l'abaissement de Dieu. Cho nên cái sự thiêng liêng của họ là họ ngỡ ngàng trước cái sự hạ mình của Thiên Chúa. Qui va se continuer durant toute la vie du Christ jusqu'au mystère de la croix qui est l'abaissement suprême. Nó đi trong tất cả cuộc sống của Chúa Giêsu cho đến khi Ngài chịu vác thập giá. Donc mystère de l'abaissement de Dieu qui se continue jusqu'au mystère de la croix par lequel Dieu nous élève vers lui. Cái mầu nhiệm hạ mình của Thiên Chúa từ Chúa Giêsu cho đến mầu nhiệm thánh giá, và vì là một tột điểm của hạ mình, rồi Ngài sẽ nâng chúng ta lên với Ngài.
Autrement dit, Bérulle, à son époque, reprend dans la pensée du XVIIe siècle, la pensée de Saint Paul et la pensée de Saint Jean. Thật ra thì Đức Hồng Y Bérulle ở thế kỷ thứ 17 đã lấy lại những các cái điều chính yếu của Thánh Phaolô và của Thánh Gioan. Il s'est abaissé, devenant obéissant jusqu'à la mort et la mort de la croix. Voilà un texte qui revient très très souvent chez Bérulle, chez Ollier, chez... đã hạ mình và đã vâng phục cho đến chết và chết trên thập giá. Đấy là những cái câu cả sách thánh mà đã được lặp đi lặp lại rất nhiều ở trong Đức Hồng Y Bérulle cũng như là của cha Ollier. C'est pourquoi il faut que nous-mêmes, nous devenions petits. Il faut que nous-mêmes nous abaissions, nous oublions nous-mêmes. Vì thế mà chúng ta, vì tu hữu, chúng ta cũng phải trở nên càng ngày càng nhỏ bé hơn, càng ngày càng nhỏ bé hơn theo kiểu Chúa Giêsu. Pour que l'Esprit Saint prenne possession de nous. Để mà Chúa Thánh Thần có thể nói là chiếm hữu chúng ta, làm việc cho chúng ta. Et nous élève. Và Chúa Thánh Thần sẽ nâng chúng ta lên. En nous faisant devenir le Christ. Và làm cho chúng ta trở nên Kitô, Chúa Kitô. Je résume beaucoup évidemment. Dĩ nhiên là tôi tóm được rất là. Mais je crois que le point central de la spiritualité de l'école française, c'est cela, c'est l'émerveillement devant l'abaissement de Dieu dans le mystère de l'incarnation. Tôi nghĩ là, tuy nhiên tôi nghĩ rằng cái điều chính yếu của trường phái Thiên Liêng Pháp là ngỡ ngàng, thán phục trước sự hạ mình của Chúa trong mầu nhiệm nhập thể. Dieu s'est fait pauvre, Dieu s'est fait petit, Dieu s'est fait humble. Chúa trở nên nghèo khó, Chúa trở nên bé nhỏ, Chúa trở nên khiêm nhường. Et à notre tour, il faut que nous nous fassions pauvres, petits et humbles. Và đến lượt chúng ta để tin vào Chúa, chúng ta cũng trở nên nhỏ bé, trở nên hèn mọn. Si nous voulons entrer dans la vie de Dieu. Nếu chúng ta muốn đi vào nước của Chúa.